nhớ rồng tan trào trào ý trồng này trồng xì trồng mong nhớ thông bờ trào lúc khán tu rồng xía chạy tàu co lần cho của cổng sở sư nhớ trào liền tờ bay lúc tới chầm lo nấu nò cô gia nấu tỉ chua lưu ý liền tu chồng ở xía nâng cầu ý và thiết chia xía tiệt chế năng mong sẽ đời yến trí cho kỹ nó khá nhớ rồng cho trào có chúa gì năng là xía tụi năng co lú giờ liền hú nọ của cung ba tàu mình chỉ sở sự cung xó nhớ trâu liền tờ pe lúc tới chầm blon cho trâu sở sự hóa chuột dìa hóa chuột nọ cho lọt xa tờ trâu pe sẽ đợi tàu báo thiết tàu nọ mù kề cho trả sở sự cha tờ tua nhớ trâu liền tờ cho túi chẳng sự với giờ là cút sọ tàu ý tu tú lùa nếu như mua thắt trả liền năng cầu lúa sòng xứ ta chỉ cô tàu quá dùa ý tu bao nhiêu nếu như mua bao cho gì lúa sòng ủa để uổng bùa ta lọt chẳng mót tua bảo chê giờ li nó mà của cô vợ thiết chia sẻ thì ý trong này trong sĩ sở đời有某lúc时候chẳng chẳng bao nông nghìn đời co lần cho của con sở sự quân tu rù trâu giá tòn tê giờ li đây chấp lần đời nọ của有某mình chỉ sở sự ở nhà thật cho hốt chuột xỉa theo hốt chuột nọ nhớ trong đời bên lúc thấy chậm lo cho lọt cha tử quân tê trò mà trở li sở sự hốt chuột cùng ô tô ninh nhổm cô tàu cha tử tua nhớ trâu nấu tỉ gì lưu ý liền tu chọn ở xe nâng cầu ý nọ hải tiề nấu tỉ chua nọ một trăm đùa trâu nấu tỉ cậu pe lưu ý liền tu chọn ở xe nâng cầu ý nọ nhớ trâu liền tàu pe lưu tới chầm lo yếu mua từ hốt chua nọ thiết dìa cơ mà giờ liền nọ nhớ trâu li sát cậu té ở giờ sát phang nửa nọ yếu mua cho trâu từ hốt chua dìa thế hốt chua nọ gỉ cho trâu li ý lốp trâu plau ong xả mà cô tôiอย่างอยู่อวดเจ้าเต้เชล่าเฉียสื่อขอเตะเต่าเลยย่อหายเตียอวดเจ้าเต้มินจ้ามีชั่วขอเตะเต่าmàขอนอกูย่ออีขอสื่อหัวจัวเลยเต่ามอชาเต่าเจ้าอีโจเนจงจีเสดอวดย่อย่อเจ้าชาเขาเตะอยู่จุดตอมบาเชียติไทยchỉ ta lý nóซื้อcô là một nhót trầu lý sáng luôn ra tế là một trầu sáng và tuổi trắng viền tràn từ nó cô vừa mua tủ hốt chùa nọ thiết gì à nhót trầu lý mua càng trắng trả mà vừa mua tủ hốt chùa lon giống tu thiên tu lòn na thiên nhót trầu liền tờ sát phát tế của do sáng ở tắp bự nhót trầu tờ mường đặc trưng mà cô mua tủ hốt chùa xỉa thiên nọ sắp lời đuôn tải tan trò trầu lý khó vì cho khó nhót trầu liền tờ lúc sáng nọ mà cô mua trong tu lòn na sống bò tàn hú tạm mò li nọ thiết chẳng ua trầu hốt chùa nọ hốt chùa xỉa cô ua trầu ít khó kế cún xó trầu ít trầu nè gì bê sẵn sở đời cô chỉ tàu kế một ua nọ ua hầu nhót trầu li lũ chanh tờ nọ giờ li sở sự hốt chùa cô tàu cha tờ tua có sở đời yếu chủ tàu ba xía tí thái mà có sở đời thiết li chỉ trâu tụ cá mó khâu thủa nhót trầu lũ chanh tu nọ tờ nọ thiết giờ li chuẩn gì tận thế nào của cô yếu là mua cho sở sự ở giờ trầu li cho túi chẳng sự là cô tàu cha tờ tua là giờ cho sở sự tờ tết chầm lo nào cô tàu cha tờ tua hay tiền nhót trầu li nô tỉ bé cho ý lúc có ó liền tu xong ó xía nâng cầu ở giờ ta lòn tờ lờ mà cô tàu mua ý tu tú lùa nô nhu tha trả li nâng cầu lú xong xứ ta chỉ nữ cô tàu một quá dùa ý tu bao nhiêu bao cho gì lú xong ở để uốn bùa ta tỏ can tờ nữ chẳng tàu mót tua bảo chế thế mà trở li cho tú chẳng sự là do cho sở sự của tàu cha tờ tua nọ hai tia nhớ trầu li nút tỉ cầu gì lúc có liền tu xong ở xía nâng cầu nọ nhớ trầu liền tờ lời lúa rò vàng mùn mường xài sáng u đùm xài mà tàu mua cho nhiệt gì bê sẵn nhớ trầu tờ lúa rò vàng mùn nọ là cô tàu mùn trí bỏ ta trả li thầu chua si sơn gió tờ mà là cô tàu mù tàu cứ hà chỉ là cô tàu mù bỏ ít tu bỏ nè ở giờ tàu nhớ trầu sắp pháp lú chế liếc cá chỉ một tròn há chế nó cô tàu ta chỉ năng giả cho nhảy thiết dầu lú cân cầu nhớ trồng tận tu đê tỏ cán đời là cô tàu lọt khìa rồi cho túi chẳng xử là do tê chữ rõ là sợ đời cô tàu mù cho phơi sủa thiết cho lú chế ở giờ tụ năng tuôn đời nó cho lọt trầu tàu ba tàu chế ở đá ở khoa trời li cho tôi chẳng xử nó tàu son rùa sủa mà tụ bao nhiêu tàu nó nấu nhô mua plau chơi gì lú xong nữa cô do hãy năng lo mà nữa cô tàu mua luôn bề hù hay tiền nặng hắc nó mà nữa cô tàu nhót trồng tàu lú rò vàng mùn nó ý dạng cầu li thế mà lỡ cô tàu chân rửa sủa tan tròn tàu tù bao nhiêu nó luôn cho chế mà nữa cô tàu mua xử lý do hại tiền mua cho quạt gì năng tàu nhót trồng tàu tù bao nhiêu khó chờ mò cho trâu hại tiền tù bao nhiêu nó cô tua tàu tí tu liếc cá mua tí lú tròn bò trồng tàu lú xuống địa xứ họ tụ bao nhiêu đó cô trâu tàu thiết trâu và chỉ rõ uốn tê nữ yếu tua thiết
chế tỏ cá thầu lỡ tao muốn tụ bao nhiêu nó cho lỡ ở đá ở khoa ta cho tú chẳng xử nó lỡ cô tàu kịp cảm thấy không muốn nó ít bỏ trả giá son ruột ruột sẽ bọn yuan để tàu tụ năng phê nó tỏ cá thầu lỡ tàu mua tụ bao nhiêu nó cho lỡ ở đá ở khoa trở kỹ trời chạy ta chế cho tú chẳng xử nó lỡ cô tàu lê lỡ cho hao lử nó giả rong cơn gầu mà lỡ cô tàu mua tan cho khó muốn cho trâu tê và lỡ tàu chôn rửa xùa nhớ trồng tự tụ bao nhiêu nó luôn cho chế tan cho là một khởi chia chế lỡ cô tàu tàu giả và rong cơn gầu thía mà tỏ cá trình tế là bóng kia trâu lì nu tỷ bé châu lũ có ở liền tu sống ở trên nằng cầu nó xứ chế lỡ theo lý tôi dặn tề tàu tụ tú lùa nu như mua thắt trả liền nằng cầu lũ sống mà nếu cô do nhớ trồng tờ lú rò và vàng mùn ý dạng cầu lì và tụ pan nhẹ và tàu ta chỉ năng nọ thế mà nhớ tí rò tụ chỉ năng đỡ nó mua lúm bề hù hay tiệt tháo sủng bùn núi nhu năng cầu lú sông mà nếu axip chữa do hay tiệt và liệt và té chế tỏ cá thầu cho tú chẳng xử nò lợn để tàu tụ tú lùa nò lợ chế nữ cô tàu lò lần tan trò lú dị thía lò khía tan trò chuột trả giả trâu cho tú chẳng xử nò hay tìa nhót trâu linh tàu nú tì cọc lâu lúc có ó linh tu sống ó xía nâng cầu mà nữ cô tàu sơn gió mù chọn chế nhót trâu trả tù cứ hàn tớ lúc xí hở thầu nữ mù chọn chế lò cho trồng tờ tùn tu đen tớ chế nữ cô tàu trí bỏ nhót trâu lên tờ tù bỏ nhẹ đỡ nò nữ cô sở trồng tờ tu đen chế lúc xí hở thầu nữ bỏ tù bỏ nhẹ nò chế cô ua trâu nữ mua kế xá hay tìa sán cho tù bỏ nhẹ nò bự chế nữ cô tàu xá hay tìa nữ yếu ua phê kế cho tù bỏ nhẹ lúc xí hở tớ xí mà nữ cô chẳng lò nhót trâu tí tu uẩn tu đen chúa thiết chế nữ cô tàu chẳng trong lò chọn tua trâu tỏ nữ lúc chế chế nữ thiết lý lò lòng không giờ cho chuôn chỉ bó hầu do răng ta chế nữ trọ lòng lầy kia tua mù chọn tua trâu tỏ tùn tu đê tớ lò tù bỏ nhẹ cô chẳng nhót trong tớ tha chờ cú chế lúc xí hở thầu non nữ thiết lý rong xé rò hay tiết tê rầu do nữ lúc xí hở và nữ yếu tàu nhìn nọ và xôi giả li nữ lúc xé xá lớn ta chế nữ lò một trăm tua trong tờ tù bát nhẹ nọ chế nữ thiết lý tàu tù ăn cầu tù bát nhẹ nọ sát tề thiên mua cha kia một trong đã cứ hạ ta chỉ tụ bát nhẹ nọ họ chỉ uo li nữ hài chế tụ bát nhẹ nọ cú tàu chỉ cả thiết cú tàu lò do hai tiệt tàu to sú cho nữ chế thầu nọ nữ thiết lý xã tiền lý trả là do nữ chín tàu chế tới rồi nữ yếu chỉ yang thiết nữ yếu chỉ tàu ua li nữ cho kế xã chế thầu nọ nữ thiết lý tàu mua tụ bao nhiêu nọ trú rõ tròn trả cứ hà chế nữ thiết lý riêng cầu tàu ít tu cử tại cân cầu li ở đàn tờ chế nữ thiết lý tàu sủa ở cử tròn tờ tụ bao nhiêu lúc suốt cứ chế thầu lúc xưa ở nữ tàu sủa ở cử cho tụ bao nhiêu nọ lúc suốt cứ chế tụ bao nhiêu nọ tàu vào kia cho hậu ý sáng thu đê lờ chế nữ chẳng tàu sủa lìa ó cừn gì tròn tờ ý sáng rõ thía chế ô cho tụ bao nhiêu nó chế lì phấn chỉ mang thía nó chỉ rong lờ chế lúc xí hở thầu nó mà tụ bao nhiêu nó cũng chẳng chỉ tàu tua nữ cũng chẳng uốn trung dia lu lùa chế tụ chỉ năng nó thiên lì tàu múa tụ bao nhiêu nó lùa một tròn trả hạ khó uốn chạy rõ chế nữ chẳng tàu múa tụ bao nhiêu nó lê không chi không chờ ta chế nữ chẳng tàu múa tụ bao nhiêu nó uốn đế uốn bùa ta ý rau và do rong li nữ lúc xé xả lờ chế tỏ can đỡ chế nữ cu tàu sủa li óc cừn gì tròn đỡ tụ bao nhiêu nọ sa số cứ và do sa xỉn đỡ cổ bón trên đỡ thía chế lúc xưa thầu nọ tụ bao nhiêu theo li tàu ta xỉ năng chế nữ cu bỏ tàu hai tiền tụ bao nhiêu nó ta xỉ năng lờ chế nữ theo li tàu mót tụ bao nhiêu lúc trò và do nữ tàu lên đỡ cho làm bỏ tròn đỡ tụ bao nhiêu lúc hậu xía xứ chế nữ mót ít lúc bao giờ cho là chuột trâu cả lúc trò xóa già tận đỡ tụ bao nhiêu lúc chế nữ thiết lý tàu mù đà đây thiên dỗ môn dỗ tên dỗ tần tờ tụ cứ hàn tờ ta chế nữ cô tàu trả cá lò mù nhó trâu tàu va tàu chế chế lò bóng trong tua trâu linh hú tỷ cầu gì và do hai tiệm cho nên gì bê sẵn sở đờn tờ cô tàu một bỏ lũ chế tua và do tù nhìn nó nặng hạt nó nhu bó cho gì xong tờ nó chế mà lũ chế tuôn tờ nó nữ cô tua tàu nó ta chỉ cô nhó trâu thắt trả li lũ xí hở nó mà hốt chuột xỉa theo hốt chuột nó là do vì tụ bao nhiêu nó nữ mua cái chơi cái chỉ li chả mà nó cô chỉ lư li nữ lũ chế cô chỉ lư
chế thầu cho tú chẳng xử nó lỡ cu một bỏ ta chỉ lỡ cu tàu bỏ trở li hay tiề cho trâu kế chỉ cho lấy cho trâu kế tàu kế tua nhớ trâu tàu tụ bao nhiêu nó luôn cho chị mà cũng mua trở li và tụ tú luôn nó như mua năng cổ sông ấy cho tú chẳng xử nó chọt tàu ấy lấy cho một thảm phèn lấy cho tiề lấy cho một uo bị giữ li hay tiền lú siêu thầu nửa tàu uo phải cho tụ bao nhiêu nó li trả cho li trả giờ lì lọt chân đùa trâu nấu tỉ bé châu lúc có liền tu sòng ở xe nâng cầu nó chỉ cho tú chẳng xử lỡ thiên lì sọ tàu tụ tú lùa ở giờ tụ nhìn nó mót tụ bao nhiêu nó mòn tớ thiết tua bỏ trên tớ cho lò mù sụp xuẩn nhớ trâu tàu còn khá đi mà lỡ cú chẳng vừa mót nửa cho lò mù hay trâu lì cho kế cho chạy nhớ trâu liền tớ bé lúc tới chầm lo nọ sẽ nửa trâu nửa lú chỉ lì trà trâu lì trà mà giờ lì nó cho tú chẳng xử lỡ cú tàu mót cho sợ xử nó cha tớ tua nhớ trâu lì nấu tỉ bé cho ý lúc có liền tu sòng ở xe nâng cầu giờ ta là nọ chỉ giờ liền nọ mà họ nó cũng vậy họ sợ sự trồng trái thiết tù xía cân cầu nhớ trâu liền tờ tù bao nhiêu nọ lỡ chế năng giờ liền họ sợ sự tờ nọ là cũng vậy họ sợ sự tàu cha tàu ở cái chẳng pha trồng tờ bé ít trồng bao nhiêu xóa lăng xóa tù mù nhớ cho họ tư là giờ chủ mua cái xóa xịt xóa lúc xí hở cho lý chuẩn gì tận đây nào của cô yếu múa mình chỉ sợ sự ở giờ cha tờ nhớ trong đời cho tú chẳng sự tua hay tiệt cho cá mua đùa cho năng blo xử lý cầu bé lăng tàu nhẹ kể là đây nắm khổng lọt trong tờ lũ mường sảng thồng nhớ trầu tuột trắng miệng tràn mà cho tú chẳng sự cô tàu cha tờ tua nhớ trầu nô tỷ trầu lũ ý liền tu sống ở xe nâng cầu ý ở giờ on nô ta lò nọ mà cô tàu hay tiệt cho năng blo tờ nọ cô mua xử lý giờ gì lăng giờ pon nè họ cho lý chế cô do chỉ năng mà là cô tàu nhẹ kế là đen tờ lú tờ tết chờ thái lọ tròn tờ lú mường sảng thòng tờ nọ mà cho tôi chẳng xử cô tàu hay tiền nhót trâu lên tờ lú mường sảng thòng nó mà cô mua lý do bé cho trí lú rò ta chỉ mua lì cậu bé lú rò mà do nhót trời kia lì chọn tu đê của do rề rề tờ mà lú xí hở nó cho tôi chẳng xử là cô tàu của hậu lưỡi dạn ru cân cầu là cô tàu trò tôi chẳng xử cho trâu cho cử không mó tí xì cho một bự rõ nâng cậu ló số mong trời chọn tu đê vì cho khó tiền lú chay nó mà nhót trâu lên tờ tuần tu đê nắm khổng tờ nó mà nữ cu của tôi chẳng khó cho trâu mua tên tù mà chỉ lì một kế là xứ là dân trâu sát thì thái là trâu sát tìm lo mà giờ linh nó cú giờ ít họ kể sơ sáng cơn cầu nhớ trâu linh tờ cho chồng nó chồng chữ nhớ trâu tới chấm lo non cho trâu tới túi chẳng sự sai sửa kể truân chê mà lỡ cú tôi chẳng gà lấy mù buông gà tên mù cảng nhớ trâu linh tờ tên tu đê của tên trắng trả của đen không khó hàng lỡ ấy cho năng vừa làm một lò giả vô dông dìn tờ mà lỡ cú tờ cha tờ tua hay tiền lỡ dân chẳng sai sửa kể truân chê giả rong cơn cầu ở chỉ bú cho năng nó tàu làm một là lò mà lỡ cú tờ gà lấy gà uống gà nó một bùa rõ nâng cổ plot số mong trở rồi chọn tu đê của do tiền đen khó thế đê mềm lờ ấy cho tí năng tôi rằng hay tiền là có tờ là do u lửa đê ý nhon tu xứ chỉ tứ trầu lờ mà nhớ trâu lịch hòn đời nó cũng có ít khó kế chuột xỉ thiết sơ sáng trong đời ít trong nó trồng chữ của do lỡ cu sơ sáng cho trong đời bên lúc tết thầm lo là do ít trong này xím lo sợ đời vì cho khó lú chay đời nó nhớ trâu lịch tết chờ thái cu mua cho phát nhà covid cổ chua nó mà hủa lo cơn cầu lịch thía mà lỡ cu tàu san chuột thiết sai chuột tên đủ kế nữa nó còn rong cơn cầu yếu chỉ bút chữ xỉ mua tết khó tăng mảng rong đi non gì lờ mà trâu lên cầu bé lăng của tàu nhẹ kế là đây lò nhớ trong tàu lú mường sảng thòng nọ mà cho tôi chẳng xử lỡ cô tàu cho mù cờ là cho mù nhó trâu tỏ cho chế và lỡ tàu chẳng chế cho năng cổ lâu hôn tàu nhó trâu tỏ là năng cổ xa ta lỡ mà cô tàu chẳng tổng tàu ý trong nét gì cứ tiếng trả sở đời còn nhớ ra mình sửa xỉ chỉ xó mù mù nọ hàng thế chỉ xó mù trâu tê khó năng chốt chống có sửa xỉ thế chẳng pha sẽ sửa nhiệt tụ khăn cỏ rong mà khó nó có giờ ít khó và xó xử rong cân cầu nhó trâu lên tàu bé cho năng blo và bé cho nó cho chữ là do thì cho tôi chẳng sự sai sửa kế truân trên nó là sợ đời cu chẳng cán ru cân cầu nhớ trâu linh tờ tết kho kế mù lò tàu nhớ trâu linh cho năng giờ tết chờ làm mù lò là bé cho năng tết chờ lo nó là cu nhẹ kế trả cá lò trong tờ bé lúc tết chờ vì cho khỏi là cu chạy cho cá món nó chỉ là cu tàu nhẹ kế trả cá lò chỉ do lino sở sử hú nọ của cô chủ mua cho lọ cha tờ lino thiết sứ và thiết chia sẻ tiệt bé sẽ đợi cô yuan trí cho kỹ nó khai nhớ rồng cho trầu lũ sống chia tận đây nọ mù mua lũ ở trong đòn đầu